Võ Đang, Nga Mi và những ngọn núi huyền thoại, tìm về cội nguồn võ thuật Trung Hoa. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn lần theo dấu vết của các cao thủ võ lâm trong truyền thuyết và tìm đến chính những ngọn núi nơi võ thuật Trung Hoa được sinh ra? Ẩn sâu trong biển mây của Trung Quốc là những dãy núi đã tồn tại hàng nghìn năm. Nơi đây không chỉ có vách đá dựng đứng, rừng cổ thụ và những con đường đá cổ uốn lượn trên sườn núi, mà còn là cái nôi của Thiếu Lâm, Thái Cực Quyền, Đạo giáo và Phật giáo. Từ Song Sơn, nơi khai sinh huyền thoại Thiếu Lâm, đến Võ Đăng Sơn, cái nôi của võ công nội gia, hay Nga Mi Sơn, một trong những thánh địa Phật giáo linh thiêng nhất châu Á. Trong video này, chúng ta sẽ cùng Cõi Lạ TV khám phá 14 ngọn núi huyền thoại của Trung Quốc, những nơi mà thiên nhiên, lịch sử và võ học hòa làm một, tạo nên những câu chuyện khiến cả thế giới phải tò mò suốt hàng nghìn năm. Song Sơn. Giữa tỉnh Hà Nam có một dãy núi được xem là trung tâm tinh thần của Trung Hoa cổ đại, đó chính là Song Sơn, một trong ngũ nhạc danh tiếng của Trung Quốc. Ngọn núi cao khoảng 1.500 m với nhiều đỉnh đá dựng đứng và các sườn núi được bao phủ bởi rừng cổ thụ xanh thẳm quanh năm. Vào buổi sáng, sương mù thường tràn qua các thung lũng khiến những con đường đá cổ dẫn lên sườn núi hiện ra mờ ảo giữa rừng cây. Song Sơn nổi tiếng nhất vì chùa Thiếu Lâm, một ngôi chùa được xây dựng từ thế kỷ thứ 5 và gắn liền với lịch sử Thiền tông cũng như võ thuật Trung Hoa. Trong hơn 1.500 năm, nơi đây đã trở thành trung tâm tu hành và luyện võ của nhiều thế hệ tăng nhân. Ngày nay, du khách có thể đi bộ theo các con đường mòn cổ xuyên qua rừng thông và rừng bách để khám phá khu vực này. Dọc theo các lối đi vẫn còn những tháp đá cổ, nơi an nghỉ của các cao tăng Thiếu Lâm. Chính sự kết hợp giữa lịch sử, văn hóa và cảnh quan thiên nhiên đã khiến Song Sơn trở thành một trong những ngọn núi linh thiêng và nổi tiếng nhất Trung Quốc. Long Hồ Sơn. Long Hồ Sơn nằm ở tỉnh Giang Tây và nổi bật với những vách đá sa thạch đỏ dựng đứng giữa các khu rừng xanh rộng lớn. Khi nhìn từ xa, các khối đá đỏ khổng lồ này giống như những bức tường tự nhiên vươn lên giữa thung lũng. Những vách đá phản chiếu xuống dòng sông Lư Khê uốn lượn quanh chân núi, tạo nên một cảnh quan rất đặc trưng của khu vực. Theo nhiều tài liệu lịch sử, Long Hồ Sơn được xem là cái nôi của đạo giáo chính nhất, một trong những nhánh quan trọng của đạo giáo Trung Hoa. Từ thế kỷ thứ 2, nhiều đạo sĩ đã đến đây tu hành và xây dựng các đạo quán trên sườn núi. Một trong những điểm đặc biệt nhất của Long Hồ Sơn là những quan tài cổ được đặt trong các hốc đá trên vách núi. Các nhà khảo cổ cho rằng những quan tài này có tuổi đời hơn 2.000 năm và thuộc về một nền văn hóa cổ ở miền Nam Trung Quốc. Ngày nay, du khách có thể ngồi thuyền trên sông Lư Khê để ngắm nhìn toàn bộ vách đá đỏ và rừng xanh từ dưới mặt nước. Chính sự kết hợp giữa lịch sử, khảo cổ và cảnh quan thiên nhiên đã khiến Long Hồ Sơn trở thành một thắng cảnh rất độc đáo. Lão Quân Sơn. Ở tỉnh Hà Nam có một ngọn núi được nhiều người xem là biểu tượng của văn hóa đạo giáo, đó chính là Lão Quân Sơn. Tên của ngọn núi được đặt theo Lão Tử, triết gia nổi tiếng được xem là người đặt nền móng cho tư tưởng đạo giáo. Theo truyền thống văn hóa Trung Hoa, nơi đây từng gắn liền với những câu chuyện về việc Lão Tử tu hành và giảng dạy triết lý hòa hợp với tự nhiên. Lão Quân Sơn cao hơn 2.200 m với những đỉnh đá granite nhọn vươn lên giữa biển mây. Các con đường đá men theo sườn núi dẫn du khách đi qua nhiều ngôi đền cổ nằm rải rác trong rừng. Trên đỉnh cao nhất là quần thể đền Kim Đỉnh nổi bật với mái ngói vàng lấp lánh dưới ánh nắng. Khi hoàng hôn buông xuống, ánh sáng phản chiếu lên các mái đền khiến toàn bộ khu vực trông giống một cung điện nằm giữa mây trời. Ngoài cảnh quan ấn tượng, khu vực này còn có hệ sinh thái rừng nguyên sinh với nhiều loài thực vật quý hiếm. Vì vậy, Lão Quân Sơn ngày nay vừa là điểm hành hương quan trọng vừa là một trong những thắng cảnh núi non nổi tiếng của Trung Quốc. Lư Sơn. Lư Sơn nằm ở tỉnh Giang Tây và từ lâu đã trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều nhà thơ và học giả Trung Hoa. Ngọn núi nổi tiếng với những tầng mây dày đặc bao phủ quanh năm, tạo nên khung cảnh huyền ảo đặc trưng. Sau những cơn mưa lớn, mây từ các thung lũng thường cuộn lên sườn núi giống như những dòng thác trắng khổng lồ chảy qua rừng cây. Chính hiện tượng thiên nhiên này đã truyền cảm hứng cho nhiều bài thơ cổ nổi tiếng, trong đó có những tác phẩm của nhà thơ Lý Bạch. Ngoài vẻ đẹp thiên nhiên, Lư Sơn còn có giá trị lịch sử và văn hóa rất lớn. Trong nhiều thế kỷ, nơi đây từng là điểm ẩn cư của các học giả, nhà sư và triết gia. Những tu viện Phật giáo và đạo quán cổ được xây dựng rải rác giữa rừng núi. Đầu thế kỷ 20, khu vực này còn trở thành nơi nghỉ dưỡng của nhiều người nước ngoài và một số biệt thự cổ vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay.
Năm 1996, Lư Sơn được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Sự kết hợp giữa thiên nhiên, lịch sử và văn hóa đã khiến Lư Sơn trở thành một trong những ngọn núi nổi tiếng nhất Trung Quốc. Thiên Trụ Sơn. Thiên Trụ Sơn nằm ở tỉnh An Huy và gây ấn tượng mạnh bởi hình dạng các đỉnh đá dựng thẳng lên bầu trời. Chính vì vậy người xưa đã đặt tên nơi này là Thiên Trụ Sơn, nghĩa là ngọn núi giống như cột trống của bầu trời. Ngọn núi cao khoảng 1.700 m và nổi tiếng với các khối đá granite khổng lồ được hình thành qua hàng triệu năm phong hóa. Nhiều khối đá có hình dạng rất độc đáo, một số giống cổng đá tự nhiên trong khi những khối khác trông như những cột đá khổng lồ. Bên cạnh địa hình đá đặc biệt, Thiên Trụ Sơn còn có hệ sinh thái rừng rất phong phú với nhiều cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi. Các con suối nhỏ chảy qua thung lũng tạo nên nhiều thác nước đẹp và giúp khu vực này luôn mát mẻ quanh năm. Trong lịch sử, nhiều đạo sĩ và ẩn sĩ từng đến đây tu hành và để lại dấu tích trong các ngôi đền cổ trên sườn núi. Ngày nay, hệ thống đường leo núi và cầu đá giúp du khách dễ dàng tiếp cận các điểm ngắm cảnh trên cao, từ đó có thể nhìn thấy toàn bộ dãy núi đá hùng vĩ của miền Đông Trung Quốc. Võ Đăng Sơn. Ở tỉnh Hồ Bắc có một dãy núi nổi tiếng gắn liền với đạo giáo và võ thuật nội gia Trung Hoa, đó chính là Võ Đăng Sơn. Dãy núi này có hơn 70 đỉnh lớn nhỏ, trong đó đỉnh cao nhất cao khoảng 1.600 m so với mực nước biển. Các sườn núi phủ kín rừng xanh, xen giữa là những thung lũng sâu và các dòng suối nhỏ chảy quanh năm, tạo nên hệ sinh thái núi rừng rất đa dạng. Vào buổi sáng sớm, sương mù thường phủ kín các sườn núi khiến những cung điện cổ trông như đang nổi giữa biển mây. Võ Đăng Sơn nổi tiếng với quần thể cung điện và đạo quán cổ được xây dựng từ thời nhà Minh cách đây hơn 600 năm. Những công trình này nằm dọc theo các con đường đá uốn quanh sườn núi và được thiết kế hài hòa với địa hình tự nhiên. Ngoài giá trị tôn giáo, nơi đây còn được xem là cái nôi của nhiều môn võ nội gia như Thái Cực Quyền. Ngày nay, du khách đến Võ Đăng Sơn không chỉ để chiêm ngưỡng kiến trúc cổ mà còn để trải nghiệm khung cảnh núi rừng thanh tĩnh và tìm hiểu triết lý cân bằng giữa con người và thiên nhiên. Nga Mi Sơn. Nga Mi Sơn nằm ở tỉnh Tứ Xuyên và được xem là một trong 4 ngọn núi Phật giáo linh thiêng nhất Trung Quốc. Ngọn núi này cao hơn 3.000 m và nổi bật với những vách đá dựng đứng cùng các khu rừng nguyên sinh trải dài khắp sườn núi. Khí hậu ẩm và địa hình cao khiến mây mù thường xuyên xuất hiện quanh năm, tạo nên khung cảnh rất đặc trưng. Khi mặt trời mọc, ánh sáng xuyên qua lớp mây khiến các vách đá và tán rừng thay đổi màu sắc liên tục, mang lại một cảnh tượng rất ấn tượng. Điểm nổi bật nhất của Nga Mi Sơn là khu vực Kim Đỉnh, nơi có thể nhìn thấy biển mây trải rộng dưới chân núi. Trên đỉnh còn có tượng Phổ Hiền Bồ Tát bằng đồng lớn, trở thành biểu tượng nổi tiếng của khu vực. Từ hơn 1.800 năm trước, nhiều ngôi chùa đã được xây dựng trên sườn núi và dần biến nơi đây thành trung tâm Phật giáo quan trọng. Ngày nay, du khách có thể leo theo các bậc đá cổ xuyên qua rừng để lên đỉnh và chiêm ngưỡng toàn cảnh núi non trùng điệp của vùng Tứ Xuyên. Diêu Sơn. Diêu Sơn nằm ở tỉnh Hà Nam và nổi bật với địa hình núi đá hùng vĩ cùng nhiều thung lũng sâu. Ngọn núi cao hơn 2.100 m và được hình thành từ các khối đá lớn xếp chồng qua hàng triệu năm biến đổi địa chất. Khi nhìn từ xa, các vách đá dựng đứng trông giống như những bức tường tự nhiên khổng lồ bao quanh cả khu vực. Dọc theo các sườn núi có nhiều thác nước cao, một số thác rơi từ độ cao hơn 50 m và tạo ra âm thanh vang vọng khắp các hẻm núi. Cảnh quan ở đây thay đổi rõ rệt theo mùa, đặc biệt là vào mùa thu khi rừng cây chuyển sang màu vàng và đỏ. Một điểm nổi bật của khu vực là tượng Phật Trung Nguyên khổng lồ nằm gần Diêu Sơn. Bức tượng cao hơn 120 m và từng được xem là một trong những tượng Phật cao nhất thế giới. Nhờ hệ thống cáp treo và đường mòn leo núi, du khách có thể dễ dàng tiếp cận các điểm ngắm cảnh trên cao. Từ những vị trí này, toàn bộ dãy núi và các thung lũng phía dưới hiện ra với quy mô rất ấn tượng. Hoàng Long. Hoàng Long là một khu thắng cảnh nổi tiếng ở phía bắc tỉnh Tứ Xuyên và được biết đến với hệ thống hồ nước bậc thang độc đáo. Các hồ nhỏ xếp nối tiếp nhau dọc theo sườn núi và có màu sắc rất đặc biệt như xanh ngọc, vàng nhạt hoặc xanh lam. Màu sắc này hình thành từ khoáng chất lắng đọng trong đá vôi qua hàng nghìn năm. Khi nhìn từ trên cao, toàn bộ khu vực giống như một con rồng dài uốn lượn giữa rừng núi nên người Trung Quốc đã đặt tên là Hoàng Long, nghĩa là rồng vàng. Ngoài các hồ bậc thang, khu vực còn có rừng nguyên sinh và nhiều loài động vật quý hiếm sinh sống. Đây cũng là vùng sinh thái quan trọng gần khu bảo tồn gấu trúc khổng lồ. Vào mùa thu, lá rừng chuyển sang màu vàng và đỏ, phản chiếu xuống mặt nước trong vắt tạo nên khung cảnh rất ấn tượng.
Nhờ giá trị địa chất và sinh thái đặc biệt, Hoàng Long đã được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào năm 1992. Ngày nay, nơi đây trở thành một trong những điểm du lịch thiên nhiên nổi bật nhất của vùng cao nguyên Tứ Xuyên. Tam Thanh Sơn. Tam Thanh Sơn nằm ở tỉnh Giang Tây và được xem là một trong những dãy núi đá granite ấn tượng nhất Trung Quốc. Toàn bộ khu vực nổi bật với hàng trăm cột đá và vách đá dựng đứng vươn lên giữa rừng nguyên sinh xanh thẳm. Những khối đá này được hình thành qua hàng triệu năm phong hóa tự nhiên, tạo nên nhiều hình dạng kỳ lạ giống như các bức tượng khổng lồ giữa thiên nhiên. Khi nhìn từ xa, các đỉnh đá nhọn dường như mọc thẳng lên từ biển cây xanh, tạo nên một cảnh quan rất đặc trưng. Vào buổi sáng sớm, sương mù thường bao phủ các sườn núi và khiến toàn bộ khu vực trông giống như một hòn đảo nổi giữa biển mây. Dọc theo vách đá có nhiều lối đi gỗ và cầu treo được xây dựng để du khách có thể khám phá khung cảnh từ trên cao. Ngoài vẻ đẹp thiên nhiên, Tam Thanh Sơn còn gắn liền với văn hóa đạo giáo và tên của ngọn núi được lấy từ 3 vị thần tối cao trong tín ngưỡng này. Trong nhiều thế kỷ, các đạo sĩ từng đến đây tu hành và xây dựng những ngôi đền nhỏ nằm rải rác trên sườn núi. Nhờ sự kết hợp giữa cảnh quan đá độc đáo, rừng nguyên sinh và giá trị văn hóa lâu đời, Tam Thanh Sơn đã trở thành một trong những khu thắng cảnh nổi tiếng nhất miền Nam Trung Quốc. Ngũ Đài Sơn. Ngũ Đài Sơn nằm ở tỉnh Sơn Tây và được xem là một trong 4 ngọn núi Phật giáo linh thiêng nhất Trung Quốc. Dãy núi này gồm 5 đỉnh lớn nằm cách nhau khá xa, tạo thành một vùng cao nguyên rộng lớn trên độ cao hơn 3.000 mét. Các sườn núi được bao phủ bởi đồng cỏ xanh xen lẫn những khu rừng thông cổ thụ, tạo nên một cảnh quan vừa rộng lớn vừa yên bình. Khí hậu ở đây khá mát mẻ quanh năm, ngay cả trong mùa hè nhiệt độ cũng hiếm khi quá nóng. Vào mùa đông, tuyết phủ kín các đỉnh núi và biến toàn bộ khu vực thành một khung cảnh trắng xóa rất ấn tượng. Từ hơn 1.000 năm trước, nhiều ngôi chùa Phật giáo đã được xây dựng rải rác khắp dãy núi này. Những công trình cổ kính với mái ngói cong và tường đá dày đã khiến Ngũ Đài Sơn trở thành một trung tâm hành hương quan trọng của Phật giáo Đông Á. Trong lịch sử, nhiều nhà sư từ Trung Quốc, Tây Tạng và cả các nước lân cận từng đến đây tu hành và nghiên cứu kinh Phật. Ngày nay, du khách đến Ngũ Đài Sơn không chỉ để tham quan các ngôi chùa cổ mà còn để trải nghiệm không gian núi rừng yên tĩnh hiếm thấy giữa thiên nhiên rộng lớn. Hoa Quả Sơn. Hoa Quả Sơn nằm ở tỉnh Giang Tô và là một trong những khu thắng cảnh thiên nhiên nổi tiếng của miền Đông Trung Quốc. Ngọn núi này có địa hình khá đa dạng với nhiều vách đá, thung lũng nhỏ và những con suối trong vắt chảy dọc theo sườn núi. Rừng cây xanh tươi bao phủ phần lớn khu vực, tạo nên không khí mát mẻ và trong lành quanh năm. Vào mùa xuân, hoa dại nở rực rỡ khắp các ngọn đồi khiến toàn bộ khu vực trở nên đầy màu sắc và tràn ngập sức sống. Hoa Quả Sơn đặc biệt nổi tiếng trong văn hóa Trung Hoa vì được xem là quê hương huyền thoại của nhân vật Tôn Ngộ Không trong tiểu thuyết cổ điển Tây Du Ký. Nhiều địa điểm trong khu thắng cảnh được đặt tên theo các chi tiết trong câu chuyện này, chẳng hạn như động Thủy Liêm hay những con đường đá dẫn lên các vách núi. Nhờ sự liên kết với tác phẩm văn học nổi tiếng, nơi đây thu hút rất nhiều du khách yêu thích văn hóa truyền thống. Bên cạnh đó, khu vực này còn có nhiều bia đá cổ và các di tích lịch sử phản ánh quá trình phát triển lâu đời của vùng. Sự kết hợp giữa thiên nhiên tươi đẹp và giá trị văn hóa đã khiến Hoa Quả Sơn trở thành một điểm đến quen thuộc của du khách trong và ngoài Trung Quốc. Mang Đãng Sơn. Mang Đãng Sơn nằm ở tỉnh Hà Nam và nổi bật với những dãy núi thấp kéo dài giữa vùng đồng bằng rộng lớn của miền Trung Trung Quốc. Mặc dù không có độ cao quá ấn tượng, khu vực này lại sở hữu giá trị lịch sử và khảo cổ rất quan trọng. Trong lòng các ngọn núi có nhiều hang động và lăng mộ cổ được xây dựng từ thời nhà Hán cách đây hơn 2.000 năm. Một số khu mộ hoàng gia với kiến trúc đá phức tạp vẫn được bảo tồn khá tốt cho đến ngày nay. Bên trong các lăng mộ có những hành lang đá, phòng chôn cất và nhiều chi tiết chạm khắc phản ánh kỹ thuật xây dựng tinh xảo của người Trung Hoa cổ đại. Ngoài các di tích lịch sử, Mang Đãng Sơn còn có cảnh quan thiên nhiên khá yên tĩnh với rừng cây và các con đường mòn nhỏ chạy qua thung lũng. Vào buổi sáng sớm, sương mỏng thường bao phủ các sườn núi khiến khung cảnh trở nên rất đặc biệt. Nhờ sự kết hợp giữa giá trị khảo cổ và thiên nhiên, Mang Đãng Sơn ngày nay trở thành một địa điểm tham quan độc đáo dành cho những du khách yêu thích lịch sử Trung Quốc. Bạch Vân Sơn. Bạch Vân Sơn nằm gần thành phố Quảng Châu và là một trong những khu vực núi rừng nổi tiếng nhất miền Nam Trung Quốc. Tên của ngọn núi có nghĩa là núi mây trắng, bắt nguồn từ hiện tượng những lớp mây thường bao phủ các đỉnh núi vào buổi sáng sớm. Dãy núi này gồm nhiều đỉnh nhỏ nối tiếp nhau và được bao phủ bởi rừng cây xanh quanh năm. Các con đường mòn và bậc đá dẫn du khách đi xuyên qua rừng để lên những điểm ngắm cảnh trên cao.
Từ đây có thể nhìn thấy toàn cảnh thành phố Quảng Châu cũng như các dãy núi kéo dài ở phía xa. Dọc theo sườn núi còn có nhiều ngôi chùa nhỏ, đình cổ và những khu vườn truyền thống mang đậm phong cách kiến trúc Trung Hoa. Những công trình này tạo nên sự kết hợp hài hòa giữa thiên nhiên và văn hóa. Nhờ vị trí gần một thành phố lớn, Bạch Vân Sơn từ lâu đã trở thành nơi người dân địa phương thường đến leo núi, tập thể dục và tận hưởng không khí trong lành. Ngày nay, khu vực này vừa là công viên thiên nhiên vừa là điểm du lịch nổi tiếng thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Những ngọn núi này không chỉ là cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, mà còn là nơi lưu giữ tinh thần võ học, tôn giáo và triết lý sống của người Trung Hoa suốt hàng nghìn năm. Giữa biển mây và những con đường đá cổ, mỗi ngọn núi đều kể một câu chuyện riêng về lịch sử và huyền thoại. Nếu bạn thấy hành trình khám phá này thú vị, đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ kênh và không bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!